Hội du lịch thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 21 năm 2025 đã chính thức khai mạc. Very lovely. Thành phố Hồ Chí Minh, thành phố mang tên Bác, một thành phố của sự kiên cường, đổi mới và hội nhập, đang hân hoan đón chào du khách đến từ khắp mọi miền tụ hội về đây ghé thăm thành phố, thăm vùng đất phương Nam văn minh, hiện đại, nghĩa tình.